4 người trong đó có một trẻ em đã thiệt mạng khi mà chiếc trực thăng chở họ đâm vào một tháp viễn thông đêm ngày 20 tháng 10 tại Houston, thành phố lớn nhất bang Texas của Mỹ. Lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ việc. Chính quyền thành phố Houston cho biết chiếc trực thăng R-44 thuộc sở hữu tư nhân đã đâm vào tháp viễn thông tại khu vực phía đông thành phố vào khoảng 8 giờ tối ngày 20 tháng 10 theo giờ địa phương. Chiếc trực thăng cất cánh từ sân bay Arlington, cách đó khoảng 24 km và chưa rõ điểm đến. Vụ đâm đã gây ra tiếng nổ lớn và làm đổ tháp viễn thông. Rất may người dân xung quanh khu vực này đều an toàn.